tay luôn rồi. Tại vì em cũng phải đi. Này là bằng nhỏ bằng lớn gì cũng được hết. Acetone độ ok hết phải Dạ không? bình thường. Có dạ. quay phim đó trên Xịt Facebook luôn, á thì thử chị đi chị. coi vô thì đổi đi cho chị đổ á. Acetone đâu xịt luôn. Không mình không cần đâu. Dạ ai cũng hỏi cái hết. này nhá. Thì hỏi thì cho đổ đó, Nói vậy acetone đó. đổ vô Cái đi. bàn này cỡ nào em cũng vô được hết. Lớn nhỏ cũng thì cỡ nào cũng được, cái chuẩn cũng được hết. Vậy hả chị? Dạ Chị em thấy thấy không? ok Rất là tiện. nha. Không có cần phải dướng mấy cái chân. Bên Chị có này cái chân, hai cái sọc đây. gì à? Bây giờ chị Ok. muốn chọn thì chị dời nó ra. Nếu như mà em cần cao lên thì em gọi anh chị cho được Không, ha. không, cao chỗ này thôi nha. Dạ đó cái này nè.